Ba La Mã đối trị sân hận. Giới thiệu. Trong số những phiền não cấu uế về tinh thần gây nhiều xáo trộn cho hòa hợp xã hội, có lẽ tai hại nhất là sân hận. Vì hầu như trong tất cả cộng đồng, kể cả các tinh xá của Đức Phật, đều có những người có khuynh hướng tham dục vị kỷ. Họ luôn luôn có nguy cơ gây chia rẽ do sân hận, oán hận và trả thù những thành viên trong cộng đồng của họ. Vì lý do đó, việc chế ngự sân hận là rất quan trọng đối với sự hòa hợp trong cộng đồng. Đức Phật công nhận rằng trong lúc bộc lộ giận dữ mang lại một mức độ thỏa mãn nào đó, Ngài chỉ rõ là những cơn giận bùng nổ cuối cùng sẽ dội ngược trở lại chính mình, đưa đến tổn hại cho chính mình và làm cho con người dấn thân vào việc xung đột với người khác. Do đó, trong kinh văn Ba La Mã 1, Ngài mô tả sân hận giống như một rễ cây độc hại với đầu ngọn dính chút mật ngọt. Sân hận xảy ra với nhiều mức độ khác nhau, phân biệt nhiều hạng người khác nhau. Kinh văn Ba La Mã 2 sắp xếp con người thành 3 hạng dựa trên mối tương quan của họ với sân hận. Những người thường tức giận và vẫn nuôi dưỡng cơn giận của mình là giống như một đường kẻ vạch lên đá. Những người tức giận nhưng nhanh chóng giải tỏa cơn giận của mình thì giống như một đường kẻ vạch lên mặt đất. Những người vẫn nhẫn nhục ngay cả khi bị kẻ khác tấn công là giống như một đường kẻ vạch trên nước. Kinh văn Ba La Mã 3 còn phân biệt thêm các hạng người trong tương quan giữa họ với sân hận bằng cách so sánh họ với 4 loại rắn. Vì Đức Phật tìm giải pháp cho những vấn đề của con người qua sự hỗ trợ của luật nhân quả, để giúp chúng ta hiểu rõ hơn tại sao sân hận phát sinh. Ngài đưa ra 10 lý do để oán hận mà Ngài đã liệt kê trong kinh văn Ba La Mã 4 với sự thông suốt và chính xác thường lệ của Ngài. 10 lý do có được bằng cách ghi nhận trước tiên là phản ứng của con người đối với những kẻ có hành động làm tổn hại mình. Kế tiếp là phản ứng của con người trước những hành động làm tổn hại bạn mình. Tiếp theo là phản ứng của con người trước những hành động có lợi cho kẻ thù của mình. Mỗi lý do trong số đó được chia theo 3 thời kỳ: quá khứ, hiện tại và tương lai. Tổng cộng là 9 lý do. Cuối cùng, Đức Phật thêm một loại gọi là oán hận vô lý để chỉ trường hợp con người oán hận không vì lý do nào cả. Việc thiết lập hòa hợp trong cộng đồng đòi hỏi các thành viên của cộng đồng cố gắng vượt qua sân hận. Bước đầu tiên để loại bỏ sân hận là suy xét về những nguy hiểm của sân hận. Tôi đã tập hợp một số bài kinh về những điểm bất lợi của sân hận trong kinh văn Ba La Mã 5, 1 nhỏ đến 4 nhỏ. Bởi vì sân hận đem đến mối đe dọa đáng sợ cho sự an vui của con người. Đức Phật đề nghị nhiều phương pháp khác nhau để loại bỏ sân hận. Trong kinh văn Ba La Mã 6, 1 nhỏ, Ngài dạy về 10 trường hợp oán hận cần phải được loại bỏ, đối trị lại 10 lý do để oán hận. Trong kinh văn Ba La Mã 6, 2 nhỏ, Ngài đề nghị 5 phương pháp để loại bỏ sân hận. Trong kinh văn Ba La Mã 6, 3 nhỏ, tôn giả Sariputta xá lợi Phất, vị trưởng lão đệ tử của Đức Phật, giải thích thêm 5 phương pháp để vượt qua sân hận. Bên dưới, nhiều kỹ thuật được vận dụng để chống lại sân hận
lộ ra một đức hạnh quan trọng, đó là hạnh nhẫn nhục, Khanti, mà Đức Phật gọi là khổ hạnh tối cao. Chú thích số 1. Nhẫn nhục vừa là phương tiện chữa lành tâm sân hận, vừa là đức hạnh tối thắng khi cuối cùng sân hận đã được chế ngự. Trong Kinh văn Ba La Mã 7, một nhỏ, Đức Phật hướng dẫn các đệ tử của Ngài nên nhẫn nhục mỗi khi các vị ấy bị kẻ khác tấn công bằng những lời lẽ độc ác như dao đâm. Thậm chí Ngài còn dạy rằng nếu bọn cướp hung bạo dùng cái cưa hai lưỡi xẻo từng miếng thịt trên tay chân các ông phải kiềm chế nỗi đau đớn và rải tâm từ đến chúng. Trong Kinh văn Ba La Mã 7, hai nhỏ, tôn giả Sariputta xá lợi Phất dạy rằng khi một sa môn bị kẻ khác tấn công bằng những lời lẽ xúc phạm hay bằng vũ khí, vị sa môn ấy có thể duy trì hạnh nhẫn nhục bằng cách áp dụng pháp quán vô thường và quán các yếu tố giới thuộc vật chất liên hệ đến thân thể. Một bài kinh giảng cho Satka, thiên chủ, vị vua cai trị cõi thiên, được đưa vào đây như là Kinh văn Ba La Mã 7, ba nhỏ. So sánh tương phản hai phương cách đối trị với sự xúc phạm đạo đức, phương cách của một nhà chính trị thực tiễn và phương cách của một nhà đạo đức lý tưởng. Trong kịch bản này, người đánh xe ngựa Matali tượng trưng cho nhà chính trị thực tiễn là người hô hào trừng phạt kẻ thù, trong lúc Satka, thiên chủ, tượng trưng cho nhà cai trị chân chính, ca ngợi hạnh nhẫn nhục và tự chế. Những khó khăn thách thức của việc duy trì hạnh nhẫn nhục có thể vượt qua bằng cách noi gương những vị đáng kính ngưỡng về hạnh nhẫn nhục. Trong đoạn cuối của phần này, tôi cung cấp những bài tường thuật về các nhân vật gương mẫu đã giữ gìn cam kết của họ về hạnh nhẫn nhục trong những hoàn cảnh khó khăn. Kinh văn Ba La Mã 8, một nhỏ đến 4 nhỏ cho thấy bằng cách nào Đức Phật, tôn giả Bunna, Phú Lâu Na là vị sa môn có nhiệm vụ đi truyền giáo, trưởng lão Sariputta, xá lợi Phất và Satka, thiên chủ, tất cả đã áp dụng hạnh nhẫn nhục như thế nào để vượt thắng kẻ thù của các vị ấy.